Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện lạnh Mai Chi nhé. Hôm nay mình rảnh rỗi thì mình sẽ xử lý cái tủ lạnh Beko Inverter này. Mình sẽ biến cái tủ này từ inverter trở thành tủ lạnh mono, nhưng mà vẫn giữ nguyên bo điều khiển. Làm sao để mà nó đơn giản nhất và dễ thực hiện nhất thì mình chia sẻ cho các bạn cái cách mình sẽ biến cái tủ inverter này về thành tủ mono như thế nào. Thì hiện trạng của cái tủ này thì nó là bị chết cái block và đồng thời làm hư luôn, chết luôn cả cái bo công suất. Rồi, xin lỗi các bạn tí nhé, đang quay video thì có khách gọi. Thì hiện trạng cái tủ này thì nó bị hư hỏng cái block và cái bo công suất này. Nếu bây giờ chúng ta thay cho khách cả block và bo mới thì đương nhiên là chi phí nó rất là cao, thì khách hàng cũng không có điều kiện để thay thế được, thì mình sẽ chuyển đổi cái tủ này về thành mono để đảm bảo sao cho vẫn phù hợp với nhu cầu sử dụng khách hàng mà nó vẫn chi phí là thấp nhất. Thế thì đối với cái tủ này, để mà chuyển đổi nó từ inverter về mono thì các bạn chúng ta sẽ chia thành hai cái phần. Phần thứ nhất là chúng ta sẽ xử lý cái phần hệ thống làm lạnh, thứ hai là chúng ta sẽ xử lý cái phần gọi là liên quan tới cái mạch điều khiển ở bên trong. Rồi, thì cái tủ này thì cái dung tích của nó rơi vào khoảng tầm 200 lít các bạn nhé, RAR 600A. Đấy, thì đây là cái bo điều khiển của nó, thì mình sẽ độ chế về mono nhưng mà vẫn giữ nguyên cái bo điều khiển này để sao cho chúng ta dễ thực hiện nhất, và vẫn giữ nguyên hệ thống của nó, chúng ta không cần phải độ chế quá nhiều, vẫn giữ nguyên hệ thống xả đá bình thường và hệ thống điều khiển là ngắt nhiệt khi đủ nhiệt bình thường. Thì về cơ bản thì chúng ta chia thành hai cái giai đoạn công việc như vậy. Thì về phần cơ, tức là phần hệ thống làm lạnh, thì trước tiên chúng ta sẽ nhấc cái block hư hỏng này ra ngoài và chúng ta sẽ tiến hành vệ sinh sạch cái dầu cũ ở trong cái đường ống này đi. Thế thì về cái việc mà chúng ta thay thế cái lốc block mono ấy, thì nếu các bạn sử dụng lốc GA134 thì chúng ta sẽ phải vệ sinh cái dầu cũ trong này đi. Còn một số bạn này anh em ta làm nhiều khi chúng ta cũng ngại, chúng ta không vệ sinh dầu thì vẫn có thể dùng được, tuy nhiên mình nghĩ là nó sẽ không thể đảm bảo bằng được. Thì chúng ta nếu chúng ta dùng block 134 thì chúng ta nên vệ sinh sạch sẽ. Thì có nhiều cái phương pháp để vệ sinh, còn với mình thì mình thường sử dụng xăng để vệ sinh sạch cái dầu trong cái đường ống hệ thống điều hòa tủ lạnh, thì mình thường sử dụng là xăng A9295 thôi. Thì cái việc mà sử dụng xăng thì nó có một cái sự nguy hiểm, tuy nhiên là chúng ta biết cách làm thì nó cũng đảm bảo an toàn thôi. Thì còn tùy vào các bạn có thể sử dụng cái vật liệu hoặc chất liệu khác để chúng ta vệ sinh. Thế còn nếu chúng ta sử dụng block GA600 nhưng mà máy mono, block mono sử dụng GA600 thì chúng ta không cần phải vệ sinh cái dầu cũ bên trong này các bạn nhé. Về chọn công suất thì các bạn biết là cái tủ này dung tích khoảng 200 lít, thì thông thường chúng ta sẽ sử dụng block mono có công suất khoảng tầm 125W, tức là tương đương khoảng tàu đầu 5657 là được. Đó, thì cái phần đó thì mình cũng không chia sẻ nữa. Thì sau đây mình sẽ tiến hành là, anh em thì cũng đã nắm được cái phần đó rồi, thì sau đây mình sẽ nhấc cái block này ra và tiến hành thay thế một cái block khác và cân cáp. Rồi sau đó mình sẽ chia sẻ các bạn tiếp, rồi phần độ chế phần điện ta sẽ xử lý cái phần điện nó như thế nào. Rồi, ok, mình đã lắp cái block GA134 vào đây rồi các bạn nhé. Thì cái block GR600 này nó hơi bé một nửa luôn, lắp block này nó hơi to nên hơi chặt, tí lắp cái máng nước là nó cũng vẫn vừa, mình đã ướm thử rồi. Thì cái block này của mình ấy, thì mình nhặt ở trong cái đống của mình ra, thì nó tem mác kiểu này mình xác định thì nó cũng tương xem thôi. Thì áp suất cân cáp thì đây mình cân lại cáp trong hệ thống trong như này, hệ thống kín như này. Thì hiện tại thì áp suất cân cáp nó có hơi thấp hơn một tí. Thì đối với GA134 thì các bạn cứ chọn cái áp suất cân cáp đối với hệ thống kín này khoảng tầm dao động từ 200 đến 220 psi là ok. Thì cái áp suất của cái block này mình lắp vào thì mình cân thì nó rơi vào khoảng tầm hơn 190, nó hơi non một tí nhưng mà cũng vẫn tạm chấp nhận được. Nói chung là cái phần cơ này thì anh em cũng đã khá là dành rồi, thì mình cũng không nói nhiều nữa, thì anh em cái đó anh em tự làm tốt. Thì đây mình đã lắp thử rồi, thì mình sẽ chạy thử một tí cho các bạn xem. Đó, đây các bạn nhé. Đó, nhiệm vụ của mình là bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn, chúng ta sẽ xử lý phần điện sao cho nó cứ cấp điện 220 vào đây. Đấy, là máy nó chạy ok rồi. Và các bạn thấy là áp suất đang lên này. Rồi thì bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chúng ta sẽ xử lý cái bo điều khiển này, làm sao để chúng ta điều khiển được cái điện 220.
cấp cho cái block này là xong, đúng không ạ? Làm sao chúng ta có thể điều khiển được cái điện nó chạy ra đây. Đấy, và nó cấp được vào cái 220 cho cái block này là coi như là xong. Thì sau đó mình sẽ hút chân không và tiến hành nạp ga cho máy. Thì trước khi hướng dẫn các bạn chúng ta xử lý cái bảng điều khiển thì các bạn sẽ quan sát cái sơ đồ nhà sản xuất ở đây cho mình sẽ quay nét cho các bạn xem. Thì các bạn thấy là bình thường nếu mà hệ thống sử dụng bo inverter ở đây thì đây là cái bo điều khiển ở bên trong ngăn mát này, thì nó có 3 cái jack cắm thôi. Thì cái này là KN6, được chưa? Cái này là một cái jack KN5, còn cái này là KN4 này, là các cái sensor về, đúng không ạ? Đấy, các cái sensor rồi công tắc cửa các kiểu, đúng không ạ? Như vậy cái bo mạch này chỉ có 3 cái jack cắm thôi. Thì các bạn quan tâm thứ nhất là ở cái jack KN6 cho mình. Thì các bạn thấy KN6 thì chúng ta quan tâm đến 2 cái dây mà nó sẽ dẫn ra để phát xung điều khiển cái bo inverter, điều khiển cái block nằm ở đây. Thì các bạn đó chính là cái dây màu xanh và dây màu đỏ ở trên bo này. Đấy, dây màu xanh màu đỏ chính là dây ở trên jack KN6 đó các bạn nhé. Đấy, 2 cái dây xanh đỏ này. Rồi thế còn 2 cái dây 2 cái dây mà cấp nguồn từ phích cắm này vào cái jack KN5 chính là 2 cái dây nguồn trên cái bo cũ này các bạn nhé. Đầu tiên phích cắm nguồn người ta cắm vào cái dây này và người ta sẽ truyền trung gian qua cái sợi dây này, dây xanh nâu này chạy vào trong bo mạch trong. Đó, như vậy là hiện tại chúng ta đang có 4 dây kết nối với cái bo bên trong. 2 cái dây nhận tín hiệu lệnh và điều khiển bo inverter, và 2 cái dây là cấp nguồn vào cái bo trong. Rồi thì các bạn sẽ quan tâm cho mình ở jack KN6 này, chúng ta quan tâm cho mình 2 cái dây mà cái lệnh điều khiển ra bo inverter cũ này. Rồi trên cái jack KN5 thì các bạn sẽ thấy là có 2 chân dây cấp nguồn này. Đấy, là dây xanh và dây nâu này, brown là nâu này. Rồi dây black là dây mà nó sẽ điều khiển cái quạt. Thì đối với cái tủ này nó sử dụng quạt AC. Đấy, các bạn sẽ thấy người ta viết là black này ra, sẽ dây black này là dây màu đen điều khiển cái quạt AC, cũng như là cái compressor, tức là máy nén người ta đánh ở trong cái gì nét đứt, tức là dành cho cái model khác có thể lắp quạt AC và block mono, block AC luôn. Thế còn cái tủ này nguyên bản thì người ta đang thiết kế là người ta sử dụng cái phần đóng ngoặc ở phía trên này, cái nét đứt phía trên này là sử dụng bo inverter và block inverter. Đấy các bạn nhé, bạn thấy chứ compressor inverter này. Đấy. Rồi ok. Như vậy là ở cái jack KN5 này thì chúng ta sẽ quan tâm cho mình cái dây điều khiển cái quạt, đó là cái dây black này. Còn cái dây yellow này thì là điều khiển sấy. Chúng ta sẽ độ chế, chúng ta xử lý mà vẫn giữ nguyên cái bo điều khiển này, thì cái phần mà điều khiển xả đá cũng như là ngắt nhiệt khi đủ nhiệt là nó vẫn hoạt động bình thường các bạn nhé, không liên quan tới hệ thống. Chúng ta chỉ điều khiển cái phần khi nào mà quạt ngăn đông chạy thì block sẽ chạy là ok, khi nào mà quạt ngăn đông nghỉ thì block nghỉ là ok. Rồi thế thì các bạn thấy tại sao ở đây người ta điều khiển cho mình là cái chân này, trường hợp mà lắp cái block AC là có thể điều khiển trực tiếp luôn. Nhưng mà theo mình thì chúng ta để an toàn cho cái mạch điện thì chúng ta không nên sử dụng cái điều khiển trực tiếp, bởi có 2 lý do. Thứ nhất là cái dây điện mà chạy từ trong ra đây nó là dây nguyên bản, là dây truyền tín hiệu, cho nên là cái lõi nó rất là nhỏ. Đấy, đối với một cái thiết bị khởi động dòng lớn như vậy thì chúng ta sử dụng như vậy là không đảm bảo. Thứ hai là linh kiện điều khiển cái chân này ở bên trong là điều khiển bằng chiếc đây. Rồi mình đã tháo cái mạch điện ra đây rồi thì mình sẽ chia sẻ trực tiếp trên cái bo mạch. Thì đối với cái mạch này thì các bạn vừa biết rồi, thì đây là cái jack KN6 này, các bạn thấy chữ KN6 ở đầu này, đây KN6 đúng không ạ? Jack dưới này là jack KN4 này, đây KN4 này. Còn KN5 là cái jack mà mình vừa chia sẻ các bạn, nó gồm có cái dây xanh, dây nâu là cấp điện 220 vào cho khối nguồn ở trong này làm việc này. Rồi dây đen là dây điều khiển quạt AC này, quạt ngăn đông này. Còn cái dây vàng này điều khiển xả đá này. Thì cái máy tủ này nó có cái quạt ngăn mát, quạt đấy luôn các bạn nhé. Quạt ngăn mát nó là cái quạt DC. Đây là ngăn đông. Toàn bộ ngăn đông chúng ta không độ chế gì cả, ta cứ để nguyên. Thì đối với cái model mà sử dụng quạt ngăn đông là quạt AC như này thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn trong video này. Còn đối với một cái số tủ khác mà sử dụng cái quạt này là quạt DC thì chúng ta lại phải xử lý cái phần mạch điện bằng cách khác. Thì hôm khác gặp cái tủ như vậy và đang xử lý cái vấn đề độ chế như này thì mình sẽ chia sẻ ở cái video khác cho các bạn chúng ta tham khảo. Rồi thì chúng ta sẽ quan tâm cho mình
ở trong cái jack KN6 này thì cái dây xanh đây này, dây xanh và cái dây đỏ này đây các bạn nhé, cái dây xanh và dây đỏ này nó là hai cái dây mà nó truyền tín hiệu điều khiển bo inverter. Thì các bạn thấy dây rất là nhỏ đúng không ạ? Dây nó rất là nhỏ, nếu chúng ta điều khiển trực tiếp cho block có dòng khởi động lớn thì chắc chắn là sẽ không chịu tải được. Đó. Và cái dây màu đen này này thì là chính là cái dây quạt, thì người ta được điều khiển bởi con BTB16, tức là dòng chịu đựng là 16A. Đó các bạn thấy chưa? Cái quạt AC thì người ta đã mắc sẵn cái fan N, tức là cái dây xanh này sẵn rồi. Cái dây nâu này người ta điều khiển qua con chiếc. Đây mình lần mạch cho các bạn xem nhé. Cái dây xanh này thì nó cấp cho khối nguồn và đồng thời cấp cho quạt sẵn rồi. Thì cái dây nâu này nó sẽ đi vào chân T1 của con chiếc đây này. Rồi tí nữa chiếc nhận lệnh điều khiển nó sẽ điều khiển cái chân T1 này sang chân T2 ra dây màu đen này. Đó, như vậy dây nâu này sẽ điều khiển qua con chiếc ra dây màu đen, mình quen gọi là fan L. Còn fan xanh là dây xanh là fan N, nó đấu chung sẵn rồi. Đấy, thế thì bây giờ chúng ta sẽ cắt cho mình hai cái dây xanh đỏ trên cái bo này ra. Chúng ta sẽ dây xanh thì chúng ta sẽ hàn cho mình vào cái dây xanh ở đây, tức là fan N cấp sẵn. Còn dây đỏ ở đây với cái dây đỏ này thì chúng ta sẽ hàn cho mình vào cái dây đen này. Đấy, để làm gì ạ? Để khi mà cái mạch điện nó điều khiển cái quạt ngăn đông chạy, tức là nó sẽ cấp điện 220 ra cái dây xanh đỏ bên ngoài. Đó, khi mà mạch điện nó điều khiển cái quạt ngăn đông chạy, tức là nó sẽ cấp được cái điện 220 ra cái dây này. Thì tuy là hai cái dây này nó là dây tín hiệu nên nó rất là nhỏ, thì chúng ta sẽ điều khiển block trực tiếp là sẽ không chịu tải được. Thì các bạn sẽ kiếm cho mình một con dơ le trung gian. Dơ le thì các bạn sử dụng cho mình là cái dơ le có cuộn hút là 220 luôn cho nó an toàn. Đấy, thì một là các bạn sẽ mua cái con dơ le sẵn này như trên thị trường, thì các bạn sẽ mua con dơ le mà cái cuộn điện bên trong này này nó ghi là gì 220V đây này. Đây các bạn nhá. Đấy, chúng ta mua cái mà nó ghi 220V, tức là cuộn điện của nó chạy điện 220. Và các bạn sẽ quan tâm đến cho mình là cái dòng chịu đựng. Ở đây cái dòng chịu đựng của nó thì là 5A thôi, như vậy là hơi nhỏ. Thì các bạn mua cho mình cái con 10A, dòng chịu đựng là 10A ấy. Cuộn điện 220, dơ le 220V, dòng chịu đựng là 10A. Thế thì các bạn thấy ở trong các mạch máy mono ấy, thì các bạn để ý là cái con dơ le mà điều khiển block này các nhà sản xuất thiết kế là 8A. 8A thì đôi khi nó chạy nó vẫn lâu ngày dài tháng nó vẫn bị mô ve cái tiếp điểm, nên chúng ta chọn con 10A là hợp lý. Rồi, đấy, chính vì con chiếc, bản thân con chiếc điều khiển cái quạt cấp điện cho cái quạt này. Đấy, con chiếc trong mạch điện điều khiển cấp điện cho cái quạt ở chân đen này, dây đen này thì nó đã cấp điện 220 sẵn rồi. Thì theo như nhà thiết kế người ta ghi đây có thể điều khiển block luôn. Tuy nhiên là theo mình thì cái block này nó có dòng khởi động lớn, thì chúng ta không nên sử dụng như vậy, nó không an toàn. Chúng ta cứ lấy cái điện 220 ra đây. Chúng ta sẽ điều khiển cái điện 220 chạy ra thì chúng ta sẽ cấp vào cuộn hút của con dơ le này, tức là sẽ làm cho con dơ le này chạy. Một con dơ le này chạy thì đóng cái tiếp điểm sẽ cấp điện 220 từ cái dây xanh nâu này cho block là xong. Thì ở đây thì mình đã kiếm được một con dơ le 220V có dòng chịu đựng là 15A đối với điện 110V AC, và cũng có dòng chịu đựng là tương đương 15A đối với điện là gì 240 AC này. Đấy, các bạn nhìn thấy không? Và đây là dơ le được sản xuất ở Indonesia, nó rất là độ chất lượng nó rất là cao. Đấy. Rồi, ok, thì nói như vậy là các bạn hiểu rồi. Đây mình sẽ chỉ lại một lần nữa là chúng ta sẽ cắt cái dây, hai cái dây điều khiển vô inverter cũ này ở bên trong cái jack KN6 ra. Chúng ta sẽ hàn sang cái vị trí ở cái chỗ jack KN5 này cho mình. Dây màu xanh thì các bạn sẽ hàn vào fan N, tức là dây blue này. Đấy, giờ dây xanh chúng ta sẽ hàn vào dây xanh ở đây. Đúng không ạ? Còn nhá, dây xanh ở dưới này, dây xanh ở cái nhỏ nhỏ này chúng ta sẽ hàn lên cái dây xanh ở đây. Và cái dây đỏ ở đây thì chúng ta sẽ hàn lên cái chân dây màu đen này cho mình. Ok chưa ạ? Đó là cái nhiệm vụ của chúng ta, để khi cái bo mạch này nó hoạt động ấy, nó sẽ gì? Nó sẽ cấp điện cho cái quạt ngăn đông chạy, thì nó sẽ cấp điện 220 ra cái sợi dây này. Thế thì ngoài cái sợi dây này bên ngoài thì chúng ta sẽ đấu vào cái dơ le, đấu vào cuộn hút dơ le. Và dơ le, khi dơ le hoạt động thì sẽ cấp cái điện 220 ở đây cho block chạy là ok. Rồi sau đây mình sẽ tiến hành thực hiện hàn ở bên trong bo điều khiển rồi đấu dơ le bên ngoài, rồi mình sẽ quay tiếp cho các bạn là cái kết quả cuối cùng của nó. Đây rồi các bạn nhé. Sau khi mình đã xử lý cái phần điện thì đây như mình vừa chia sẻ lúc trước thì hai cái dây jack KN6 này, hai cái dây xanh sọc trắng này với cái dây đỏ này
thì mình đã cắt đi, các bạn nhé. Và mình sẽ hàn lên cái vị trí xanh mình hàn với dây xanh và đỏ mình hàn với cái dây đen. Đấy, đỏ thì mình hàn với cái chân dây đen các bạn nhé. Thực ra thì mình có thể hàn ở các cái vị trí ở trên cái mạch điện này cho đẹp hơn, tuy nhiên là mình sẽ hàn ở đây để cho anh em ta nhìn ta dễ hình dung ra. Thì cái dây xanh là dây chung này, còn cái dây nâu này thì nó sẽ điều khiển qua con jack ở đây. Khi jack làm việc cấp điện cho cái quạt dần lạnh thì nó sẽ cấp điện ở đây, và người ta sẽ hàn chung với dây đỏ với dây đen. Để cái dây đỏ đen này là gì, nó sẽ có xanh đỏ này nó sẽ có 220V chạy ra ngoài. Như vậy phấn khối điều khiển ta chỉ cần thế thôi. Thì cái model khác mà nó sử dụng cái quạt dần lạnh là DC thì mình sẽ hướng dẫn các bạn chúng ta sẽ làm cách khác. Rồi sau đây thì mình sẽ cắm nốt cái phần đằng sau lại và mình sẽ cắm điện vào, chúng ta kiểm tra chạy thử. Và đây dần lạnh đây các bạn nhé. Cái việc độ chế này thì chúng ta sẽ vẫn giữ nguyên cái mạch điều khiển của nó để chúng ta tận dụng cái việc gọi là cơ chế điều khiển gọi là chạy lạnh và điều khiển xả đá không ảnh hưởng gì các bạn nhé, cũng như là điều khiển ngắt nhiệt khi đủ nhiệt. Rồi ok các bạn nha, mình đã cắt cái dây điện đấu nối từ cái bo công suất cũ đây rồi. Thì hai cái dây mà xanh đỏ chạy từ bên trong ra thì mình sẽ đấu luôn vào cái cuộn hút của cái dơ le này nhá. Thì cái dơ le này của mình là dơ le 8 chân, tuy nhiên là nó chỉ có chia thành 3 cặp tiết điểm thôi, tức là cái chân bên trái bên phải là nó thông nhau theo hàng. Như vậy là cái quy về 8 chân là quy về thành dơ le 5 chân, tức là 2 chân cuộn hút, 3 chân cặp chân chung này, chân cặp tiết điểm thường đóng thường mở này. Tức là hai cái chân hai hàng này nó theo hàng là thông nhau các bạn nhé, chứ nó không hoạt động theo kiểu là hai cặp tiếp điểm riêng biệt đâu. Rồi thì cái dây nguồn này thì mình đã đấu vào cái dây xanh nâu cấp nguồn vào bên trong rồi. Đồng thời thì mình sẽ cắm cấp nguồn luôn đây, một tay vừa làm vừa rất là khó đây. Rồi cái phần điện phía sau này mình đã đấu xong rồi các bạn nhé. Đây thì do là cái dơ le này của mình á, thì hai cái hàng tiếp điểm này thì nó là thông nhau, cho nên mình không thể sử dụng cả hai bên được, mình đành sử dụng một bên thôi. Thì như vậy là khi chúng ta nhận lệnh cấp vào hai điện 220 vào cuộn hút này thì nó sẽ đóng cái dây nâu sang dây đen cho block. Thì cái dây xanh mình cấp trước mình đấu sẵn luôn. Thì cái dây xanh thì mình sẽ đấu sẵn trước luôn như này các bạn nhé. Đấy, ok chưa? Như vậy là mình đấu trước sẵn cái pha N rồi, mình chỉ cần điều khiển cái pha L cho nó thôi. Đấy, ok, như vậy là các bạn đã nắm được cái cách rồi. Mục đích cuối cùng là ta cũng chỉ cần lấy cái điện 220 cấp từ bo điều khiển ra theo cái đường này, và chúng ta sẽ cấp hai cái đường này vào chân cuộn hút của dơ le. Thế rồi dơ le chúng ta sẽ điều khiển một cái pha, chúng ta điều khiển một cái pha L để cấp cho cái block, còn cái pha N chúng ta đấu sẵn luôn. Rồi ok, thì sau đây mình sẽ tiến hành cắm điện luôn. Mình sẽ xem là cái máy này nó hoạt động ok chưa các bạn nhé. Ok, ta chờ một tí. Rồi đèn ngăn mát sẽ có các bạn nhá. Rồi quạt ngăn đông bắt đầu chạy, dơ le đóng rồi. Ok, block đã chạy rồi các bạn nhá. Đấy, dòng làm việc là 0,95. Rồi ok, như vậy là phần điện là đã ok hoàn toàn rồi. Rồi quạt ngăn mát đã chạy chưa? Rồi thì sau đây cái phần điều khiển điện là đã ok, và phần cơ thì đã ok rồi. Mình sẽ tiến hành hút chân không và tiến hành nạp ga để chạy kiểm tra xem là nhiệt độ trong ngăn cũng như là việc điều khiển xả đá thứ ngon lành, thứ ok là xong thôi. Thực ra cái phần xả đá thì chúng ta không liên quan, tại vì mình không có xử lý liên quan phần đó, thì mạch điều khiển nó vẫn điều khiển như bình thường thôi. Rồi thì mình sẽ tiến hành hút chân không và nạp ga, có gì mình sẽ chia sẻ tiếp cho anh em xem cái kết quả cuối cùng của nó nhá, như nào nhá. Rồi ok rồi các bạn nhá. Sau đúng khoảng đúng gần 1 tiếng đồng hồ kể từ lúc xả ga cho nó, thì hiện tại thì nhiệt độ trong ngăn đông đang là âm 22 độ và nhiệt độ của ngăn mát đang là 13,5. Sau khoảng 3 tiếng chạy thì ngăn trên đạt âm 28 độ này các bạn này, ngăn dưới đang là 2 độ. Rồi con này áp suất ga thì đang dưới không một chút, dòng 0,76.
Đường hồi mát nhẹ như vậy là ok rồi. Rồi như vậy là đã ok rồi các bạn nhá. Thì mình sẽ tiến hành khóa ga lại để gửi trả cho khách hàng. Thì mình cũng xin kết thúc cái video chia sẻ tại đây. Và mình khi nào gặp với cái tủ mà inverter mà nó sử dụng cái quạt gió là quạt DC mà cần phải chuyển đổi về thành mono như này thì mình lại tiếp tục quay video chia sẻ cho anh em tham khảo thêm. Rồi, cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi cái video clip này của mình. Và hẹn gặp lại các bạn trong các video chia sẻ tiếp theo của mình nhé. Và chào các bạn. Wow, khói ra ngào ngạt luôn.